Hi, xin chào tất cả mọi người. Để sở hữu một cái làn da chắc, một cái làn da khỏe, một cái làn da trắng bóng mịn màng là cái niềm ao ước của tất cả các chị em phụ nữ chúng ta. Nhưng để làm được cái điều đó thì rất là ít chị em phụ nữ chúng ta làm được. Thì ngày hôm nay Thuy sẽ chia sẻ đến với tất cả mọi người một sản phẩm đã giúp Thuy cải thiện được cái làn da của mình trong suốt hơn một năm vừa qua. Đó chính là cái chai sữa rửa mặt Cúc La Mã và Tảo Biển của thương hiệu mỹ phẩm thiên nhiên Amnature. Với cái cấu tạo đặc biệt là có cái bàn chải massage silicone như thế này thì giúp chúng ta rửa mặt sâu nhất, đánh bay được tất cả những cái mụn ẩn, mụn cám và mụn đầu đen ở quanh những cái cánh mũi như thế này mà thông thường khi mà chúng ta rửa mặt bằng tay thì nó sẽ không sạch được nha. Và với cái cấu tạo đặc biệt cái bàn chải massage silicone như thế này thì giúp chúng ta là massage, giúp chúng ta massage nhá, nâng cơ mặt và chống lão hóa da, chống chảy xệ da này nhá. Và với cái các thành phần từ thiên nhiên như là cúc la mã, lô hội, tảo biển và vitamin B, vitamin E, với những cái thành phần hoàn toàn từ thiên nhiên như thế này thì giúp chúng ta là đánh bay được tất cả những cái mụn ẩn, mụn cám, mụn đầu đen còn sót lại trên da mặt nhá. Và với cái sữa rửa mặt Cúc La Mã và Tảo Biển này kết hợp kết hợp với cái cấu tạo và những cái thành phần đặc biệt quan trọng như là cấu tạo bàn chải massage silicone, các thành phần hoàn toàn từ thiên nhiên như lô hội, Cúc La Mã và Tảo Biển thì giúp chúng ta là rửa mặt một cách sâu nhất, đánh bay được những cái mụn ẩn, mụn cám, mụn đầu đen còn sót lại hai bên cánh mũi này. Thì trước đây nếu như mọi người gặp Thuy sẽ biết đến Thuy sẽ thường gọi Thuy là cô bé mặt mụn nhá, và thường là cái lỗ chân lông của mình rất là to luôn. Nhưng từ khi mà Thuy tìm hiểu và sử dụng qua cái dòng sản phẩm Cúc La Mã và Tảo Biển này thì cái làn da của Thuy đã được cải thiện một cách rõ rệt nhất. Để giúp mọi người sử dụng cái chai sữa rửa mặt này một cách hiệu quả nhất thì Thuy sẽ chia sẻ với mọi người cách sử dụng như thế nào. Thì đối với những bạn da mụn nhá thì chúng ta không nên sử dụng cái đầu cọ này, mà chúng ta nên ấn nhẹ ra tay như thế này nhá. Sau đó massage cho trà lên da mặt. Và đối với những bạn mà da dầu thì chúng ta nên sử dụng cái đầu cọ massage silicone như thế này sáng tối ngày 2 lần nhá. Còn đối với những bạn mà da hỗn hợp thiên dầu á, là vừa da khô vừa da dầu thì buổi tối chúng ta sử dụng với cái bàn chải massage silicone như thế này. Còn buổi ngày thì buổi sáng chúng ta nên ấn nhẹ ra tay, sau đó massage lên da mặt nhá. Thì với cái kết hợp với cái cách sử dụng như thế này, chúng ta sẽ sau khi dùng sữa rửa mặt xong chúng ta phải xịt toner để giúp cân bằng độ pH cho da, giúp giúp cho da chúng ta nó không bị khô nhá. Thì chúc các bạn sẽ sử dụng cái chai sữa rửa mặt này một cách hiệu quả nhất để cải thiện cái làn da của mình nha. Xin chào tất cả mọi người, hẹn gặp mọi người vào cái video tiếp theo.